Chào cả nhà đã đến với kênh Nutrend USA. Chúc cả nhà một ngày mới thật là nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc bên người thân và bạn bè. Nếu như là bạn lần đầu tiên đến với kênh của mình thì xin hãy cho mình một like và một đăng ký và bật chuông lớn để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha các bạn. Video hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho cả nhà biết một số điều về lễ hội Halloween. Halloween được tổ chức ở Hoa Kỳ vào ngày 31 tháng 10 mỗi năm. Tên Halloween bắt nguồn từ All Hallows hay ngày trước các thánh, một ngày thánh truyền thống của những người theo đạo Thiên Chúa. Halloween có nguồn gốc từ châu Âu, nhưng trong suốt thế kỷ 19, những người nhập cư đã mang đến Bắc Mỹ này. Nơi đó trở thành phổ biến và phát triển theo nhiều cách. Theo truyền thống, linh hồn của người chết có thể sống lại để làm hại con người và mù màng trong thế giới vật chất. Mọi người cố gắng xoa dịu những linh hồn bồn chồn vào những ngày Halloween này, và những thực hành này đã dẫn đến những truyền thống Halloween ngày nay. Thường người ta mặc trang phục quái vật, ma quỷ để xua đuổi các linh hồn có hại. Mọi người vẫn ăn mừng cách mặc những bộ trang phục đáng sợ. Tuy nhiên ngày nay họ cũng ăn mặc như những người nổi tiếng, nhân vật chương trình dành cho trẻ em, công chúa, siêu anh hùng, vân vân. Sau khi mặc quần áo những đứa trẻ đi lừa hoặc xử lý, họ đi từ nhà này tới nhà khác trong khu phố để yêu cầu các món ăn lặt vặt như bánh kẹo, hay nói trick or treat. Theo truyền thống, nếu không được đãi ngộ thì họ có thể phá phách. Ngày nay, hai mặt vui nhộn truyền thống và hiện đại đáng sợ của Halloween được xem như là những chiếc đèn lồng Jack-o'-lantern mà mọi người tạo ra bằng cách khắc những khuôn mặt đáng sợ trên những quả bí ngô. Gia chủ đặt đèn lồng Jack-o' trước cửa nhà để xua đuổi tà ma và chào đón những kẻ lừa và phá. Các hoạt động vui chơi hiện đại khác phản ánh quá khứ truyền thống của Halloween, bao gồm xem phim kinh dị và đi thăm những ngôi nhà ma ám. Bí ngô chín và nhiều vào mùa thu đúng dịp Halloween. Những quả cam to này được sử dụng theo nhiều cách. Bạn có thể mang một chiếc về nhà từ miếng vá bí ngô hoặc cửa hàng tạp hóa và chạm khắc nó thành một chiếc đèn lồng. Bí đỏ là món ăn bổ dưỡng và tốt cho sức khỏe. Bí ngô cũng có thể sử dụng để trang trí. Một số người thậm chí còn tổ chức các cuộc thi ném bí ngô. Lịch sử của bí ngô và việc sử dụng chúng trong lễ Halloween chứa đựng sự pha trộn giữa các sự kiện thú vị và văn hóa dân gian Celt. Lịch sử của quả bí ngô. Bí ngô là một loại bí lần đầu tiên tìm thấy ở châu Mỹ, chủ yếu ở khu vực Trung Mỹ và Mexico. Người Mỹ bản địa đã mang hạt bí ngô đến các vùng khác của Bắc Mỹ. Họ cắt bí ngô thành những dải dài và nướng trên lửa. Họ cũng đan những dải bí ngô thành thảm. Người Mỹ bản địa đã ăn hạt bí ngô và sử dụng chúng để làm thuốc. Columbus đã mang hạt bí ngô về châu Âu, nhưng chúng không phát triển tốt ở đó. Jacques Cartier, một nhà thám hiểm người Pháp, đã tìm thấy những quả bí ngô ở khu vực ngày nay thuộc Canada vào năm 1584. Ông gọi chúng là Bepon, từ tiếng Hy Lạp, có nghĩa là những quả dưa lớn. Theo thời gian, tên được đổi thành bí ngô. Khi những người thực dân đến Hoa Kỳ, họ cũng bắt đầu sử dụng bí ngô làm thực phẩm. Tuy nhiên, chính ảnh hưởng của những người nhập cư Iceland đã biến bí ngô trở thành một phần của Halloween. Lịch sử của Jack-o'-lantern. Những người Iceland nhập cư sớm đến Mỹ đã mang theo truyền thống làm đèn lồng vào dịp Halloween. Theo văn hóa dân gian Ireland, Jack là một thợ rèn đã nhiều lần lừa quỷ. Câu chuyện kể rằng Jack chết, anh ta bị từ chối vào cả thiên đàng và địa ngục. Khi ác quỷ mang anh ta đi và đưa cho anh ta một cục than hồng đang cháy, Jack khoét một củ cải để mang cục than hồng và cho anh ta ánh sáng.
Người Iceland ghi nhớ câu chuyện này mỗi năm bằng cách khắc những khuôn mặt đáng sợ lên củ cải và đặt một cục than đang cháy bên trong. Tuy nhiên, khi người Iceland nhập cư vào Hoa Kỳ, họ phát hiện rằng bí ngô sẵn có và làm đèn lồng tốt hơn so với củ cải. Cuối cùng, nến đã được thay thế bằng than cháy. Nên ngày nay bạn có thể làm lồng đèn. Bạn có thể đặt bên trong quả bí đỏ, một cây nến và làm lồng đèn cho ngày lễ Halloween. Lịch sử chạm khắc bí ngô. Theo thời gian thực hành khắc khuôn mặt ma quái trên quả bí ngô đã phát triển thành các hình thức khắc bí ngô khác. Ý tưởng ban đầu của Jack O'Latin là để xua đuổi những linh hồn ma quỷ. Người Ireland sẽ đặt những quả bí ngô hoặc củ cải được chạm khắc cạnh cửa ra vào và cửa sổ của họ với hy vọng rằng chúng sẽ bảo vệ mọi người. Tuy nhiên, việc chạm khắc bí ngô hiện đại thường được thực hiện để giải trí, trong khi việc khắc khuôn mặt trên bí ngô vẫn còn phổ biến. Những người đam mê cũng chạm khắc các kiểu dáng khác nhau. Một số tổ chức phân phối các mẫu và thành viên có thể sử dụng để khắc quả bí ngô. Ví dụ, học sinh có thể khắc một mẫu để khắc tên hoặc biểu tượng của trường mình vào một quả bí ngô. Các cuộc thi chạm khắc và ném bí ngô rất phổ biến ở Halloween. Thank you.